Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Games channel. Chris và Seva tiếp tục cuộc hành trình vào hang động. Tại đây, họ phát hiện ra bộ lạc Sodibeya là người canh gác một loại hoa thần thánh có tên gọi Stairway of the Sun. Đây chính là nguồn chiết xuất đầu tiên của virus Progenitor. How can they survive underground? These are no ordinary flowers. Đi sâu vào hang động, họ phát hiện ra một trung tâm nghiên cứu cũ của Umbrella nay đã được Tricell trưng dụng. Đây là nơi phát triển virus Uroboros, một loại virus mới. Tất cả những chiếc kén ở đây đều chứa mẫu vật thí nghiệm là con người. Bằng cách nào đó, Tricell đã bắt hàng trăm con người để sử dụng cho mục đích điên rồ kia. Khi Chris sử dụng máy tính để truy tìm tung tích của Jill, họ bất thình lình chạm trán với con quái vật U8 mang hình dáng con nhện khổng lồ. Cả hai buộc phải tiêu diệt nó. Tuy nhiên, Chris phát hiện ra không có thông tin nào về Jill hết. Thì lúc này, Estella Gione xuất hiện trên màn hình máy tính và yêu cầu hai người nên rời khỏi đây càng sớm càng tốt, và không hề tiết lộ bất kỳ thông tin nào về Jill. Có vẻ như lời nói của Estella lại giống như một lời mời gọi cả hai tiếp tục dấn thân vào cái bẫy được dang sẵn phía trước. Tuy vậy, với quyết tâm tìm cho bằng được thông tin về Jill, cả hai lần theo dấu vết đi sâu hơn vào trong trung tâm nghiên cứu. Bên trong có các bể chứa lớn với những sinh vật đen đúa như những con giun. Chris và Seva lại đụng độ với Estella một lần nữa. Lần này, ả lại thả ra loại quái vật hình thành từ virus Uroboros để chặn đường tiến công của hai người. Well, glad you could make it. Up here, you two. Excella, where's Jill? Jill. You're like a broken record, you know that? Just as single-minded as he said. You've spent so long trying to track down Ouroboros. Well, here, enjoy. So Ouroboros is a new POW, and you're planning on selling it to terrorists. Good guess, but no. While it does resemble the BOW based on the progenitor virus, I have no intention of selling it to terrorists. Then what are you using it for? Evolution. It's a philosopher's stone, one that will choose through DNA who shall proceed to the next stage. My vision and his combined, now made a reality. Evolution? What are you talking about? Oh, you'll find out soon enough. Everyone will. Too bad. Looks like he wasn't worthy. Only the chosen ones are fit for the coming new world. Excella, wait! Sau khi tiêu diệt được con quái vật, Chris và Seva cuối cùng cũng đuổi kịp Estella, và lần này cả hai đã gặp được nhân vật áo choàng bí ẩn cùng kẻ thù truyền kiếp Albert Wesker. Maybe I won't.
Stop playing around. We want some answers. You haven't changed. Wesker, you are alive. This is Wesker. We last met at the Spencer estate, wasn't it? Well, isn't this one big family reunion? I would expect you to be happier to see us. Us. So slow to catch on. Tại đây, Albert đã lật bài và Chris bàng hoàng nhận ra Jill chưa hề chết mà bị Albert khống chế trở thành một con rối phục vụ cho công việc bẩn thỉu của hắn. Albert cùng Estella bỏ đi để là Jill xử lý Chris và Sheva. Jill, come on! It's me, Chris! Snap out of it! Nice move, Chris. But now that your partner has arrived, I'll leave you two to catch up. Come on, Jill! Get yourself together, wake up! Jill Valentine! Jill! Remarkable. Still resisting at such an advanced stage. Commendable, yet futile. No more time for games, Chris. I've got work to do. Have fun watching Jill suffer. Wait, what did you do to her? What's that on her chest? We have to get it off her. Trong khi chiến đấu, Jill đã dần hồi phục ý thức và sau một trận đấu sống còn, Chris và Sheva cuối cùng đã phá hỏng được thiết bị cấy ghép lên người Jill để khống chế cô. Jill khi đã lấy lại được ý thức liền yêu cầu Chris và Sheva phải ngăn dã tâm của Wesker lại vì đây là cơ hội duy nhất. Một khi hắn giải phóng thành công virus ra thế giới thì hàng triệu người sẽ phải chết. Do dự khi để cô ở lại, nhưng Chris không còn cách nào khác. Vì vậy, họ tiếp tục cuộc truy đuổi mà không có Jill. Albert và Estella trốn thoát trên một chiếc tàu sân bay khổng lồ. Hai đặc vụ đã đột nhập vào tàu thủy và bắt kịp Estella. Lúc này, ả đang chuẩn bị trốn thoát với một cặp tài liệu và virus Ouroboros. Mặc dù thất bại trong việc bắt cô ta, nhưng ít nhất thì họ cũng thu được vài mẫu hợp chất lạ bị bỏ lại trong chiếc cặp. Về phần Estella, cô ta bị mê hoặc bởi ý tưởng táo bạo của Wesker nên đã cống hiến hết toàn bộ quỹ đầu tư vào dự án của hắn, với hy vọng rồi một ngày mình sẽ trở thành nữ hoàng của vị vua tối cao. Tuy nhiên, đối với Wesker thì Estella cũng chỉ là con tốc thí trên bàn cờ của hắn. Sau khi nhận thấy giá trị của cô ta không còn, Wesker đã không ngần ngại tiêm virus Ouroboros, khiến cho Estella trở thành con quái vật khổng lồ. Farewell, old friend. Sau màn truy đuổi nghẹt thở, Chris và Sheva cũng tiêu diệt được Estella bằng súng laser. Cả hai tiếp tục truy đuổi Albert
và trên đường đi, Albert cho biết sẽ phát tán virus Ouroboros ra trên toàn cầu bằng tên lửa hóa học. Ouroboros là virus được tách ra từ mã di truyền của virus progenitor, được phát triển riêng bởi Tricell ở khu vực Tây Phi. Virus được Albert Wesker tạo ra và được tài trợ từ quỹ phát triển của Escella Gianni. Virus có 3 cấp tiến hóa và được cho là cung cấp cho người sử dụng sự bất tử và sức mạnh vô song. Albert Wesker cũng đã thử nghiệm chính virus này trên cơ thể mình. Chính vì vậy mà hắn có một sức mạnh siêu nhiên. Năm 2006, một phiên bản nguyên mẫu của Ouroboros đã được tạo ra. Tuy nhiên có một vấn đề là chủng virus này quá mạnh, nên hầu như vật chủ đều tử vong. Tưởng như dự án đi vào bế tắc, thì vô tình giải pháp đã được tìm thấy trong cơ thể của một đối tượng thử nghiệm, Jill Valentine, người có kháng thể T-Virus. Điều đó giúp đưa dự án Ouroboros phát triển trở lại. Jill Valentine được giữ sống và không cần tham gia vào các thử nghiệm virus. Nếu các bạn thắc mắc vì sao Jill có khả năng chống lại T-Virus, thì hãy xem lại video cúp truyện Resident Evil 3 của Mọt Game. Về quá trình biến đổi sinh học của Ouroboros, một khi xâm nhập vào vật chủ, nó sẽ đồng hóa bộ gen của vật chủ để hợp nhất. Đối với những người có DNA tương thích với Ouroboros, việc hợp nhất thành công dễ dàng, mang lại khả năng siêu phàm cho vật chủ. Những người có bộ gen không tương thích rơi vào sự xâm chiếm không kiểm soát được của virus. Lúc này, một loạt các xúc tu mọc ra từ cơ thể vật chủ, sau đó hút cạn bất kỳ chất hữu cơ nào trên người nạn nhân. Những xúc tu này được kết nối với nhau bởi các ụ thịt màu cam. Nó đóng vai trò là trung tâm kiểm soát của sự tăng trưởng hữu cơ. Khi vật chủ thích nghi thành công với virus, họ vẫn giữ được hình dạng con người bình thường, nhưng trở thành siêu nhân với sức mạnh, tốc độ, độ bền, sức sống và khả năng tái sinh mạnh mẽ. Dấu hiệu vật lý duy nhất của đột biến ở vật chủ thích nghi là sự xuất hiện của đôi mắt phát sáng, tương tự như vật chủ thích nghi thành công với virus progenitor hoặc biến thể nguyên mẫu T-Virus mà Albert Wesker từng đồng hóa. Tuy nhiên, do mục đích bắt buộc của sự tiến hóa, virus Ouroboros được thiết kế để lựa chọn một tỷ lệ nhỏ dân số loài người sở hữu các loại gen đặc biệt ưu tú. Nếu Ouroboros được phát tán trên toàn cầu, nó sẽ giết chết những người có DNA không phù hợp và được chọn cho bộ gen chứa DNA thuận lợi cho sự tiến hóa. Virus Ouroboros tiếp tục được phát triển và thay đổi trong vài năm, với sự hỗ trợ ngày càng tăng từ đội ngũ nghiên cứu. Virus đã được hoàn thiện ít nhiều vào tháng 5 năm 2008, khi các mẫu được đưa vào tên lửa để chuẩn bị cho giai đoạn cuối cùng trong kế hoạch Ouroboros, phân tán virus trên khắp bầu khí quyển trái đất để lây nhiễm mọi nơi trên hành tinh. Một sự cố phát sinh khiến cho vụ hỏa hoạn xảy ra. Trong cái rủi lại có cái may. Một sinh vật mới được tạo ra trong vụ hỏa hoạn đó với tên gọi Reaper. Con quái vật này có thể xem như một dạng vũ khí sinh học với khả năng chịu đựng sát thương cao, cũng như khả năng giết chóc của nó không có gì phải bàn cãi. Tuy vậy, đây là một sản phẩm vô tình được tạo ra mà không có kế hoạch. Điều đó đồng nghĩa với việc khả năng kiểm soát bọn chúng vẫn chưa hoàn chỉnh. Cũng như điểm yếu của chúng là cần thời gian phát triển ở giai đoạn kén nhộng. Đó là lúc chúng dễ bị tiêu diệt nhất. Sau khi Chris rời đi do quá kiệt sức, Jill lại ngất đi lần nữa. Sau đó được đánh thức bởi đội trưởng George Stone. Cả hai người quyết định phối hợp cùng nhau để đến được điểm hẹn của chiếc trực thăng, với hy vọng bay đến ứng cứu cho nhóm của Seva. Lúc này, Jill chợt nhớ ra vài chi tiết quan trọng nên đã cùng George đến phòng thông tin để liên lạc với Chris. Kết thúc cuộc trò chuyện, cả hai tiếp tục đến bãi đáp trực thăng và đuổi theo con tàu nơi Wesker đang ẩn náu. Come on! We are clear! You don't have to tell me twice. Shit! I will fly! Cover! On it. Quay trở lại với hai đặc vụ BSAA,
Trong khi truy đuổi Albert Wesker, Chris nhận được điện đàm từ Jill. Cô John biết, thật ra Albert Wesker có một điểm yếu. Đó chính là việc cần phải sử dụng huyết thanh BG6AW giữa virus Ouroboros và progenitor để cân bằng tình trạng phát triển của chủng virus này trong cơ thể. Nếu sử dụng huyết thanh quá nhiều, nó sẽ trở thành chất độc, khiến hắn bị yếu và tạm thời mất đi siêu năng lực. Đây chính là cơ hội để tiêu diệt hắn. Wesker được ngài Oswald Spencer nuôi dạy khi còn là một đứa trẻ, nên hắn cũng bị ảnh hưởng bởi tư tưởng như Oswald về một thế giới mà kẻ mạnh sẽ nắm quyền thống trị kẻ yếu. Vì vậy mà khi lớn lên, Wesker luôn bị ám ảnh bởi thuyết ưu sinh. Nhưng khác với Spencer là tìm cách tạo ra chủng tộc mới tiến hóa hơn con người hiện tại, thì ngược lại, Wesker muốn tiêu diệt hết những kẻ yếu và kẻ mạnh mới xứng đáng được tồn tại. Đồng thời, hắn cũng nhìn thấy được mặt xấu của xã hội con người khi họ đang tự gây chiến, bắn giết lẫn nhau, xung đột chủng tộc tôn giáo và tàn phá hành tinh của chính mình. Tất cả chỉ vì sự yếu đuối của con người. Họ bị dao động bởi dục vọng và lòng tham. Vì vậy, giải pháp đơn giản cho việc này chính là phát tán virus Ouroboros, một mũi tên trúng hai đích. Kẻ yếu sẽ bị loại bỏ, kẻ mạnh mẽ được lựa chọn để sống sót và phát triển thế giới ngày càng tốt hơn. Chúng ta nghĩ rằng kế hoạch của Wesker là điên rồ, nhưng thực sự chẳng có nhiều người dám đối diện với sự thật và hành động như hắn, vì đạo đức xã hội không cho phép làm như vậy. Nhưng từ đạo đức lại mang một ý nghĩa rất bao quát. Nếu chỉ đứng nhìn con người đang tự hủy hoại nhau và phá hủy hành tinh mà nó đang nuôi dưỡng chúng ta, mà không có bất cứ giải pháp triệt để nào, vậy đó có phải là đạo đức? Đạo đức là thứ mà trong mỗi con người chúng ta tự xét lấy, chứ không phải vì quy chuẩn chung của xã hội. Sau một màn truy đuổi ngoạn mục, Chris và Seva cũng đã bám theo Albert đến khu vực bãi cất cánh máy bay. Albert dự tính sử dụng chiếc máy bay này bắn các đầu đạn tên lửa có chứa virus Ouroboros và gây thảm họa toàn cầu. Với thông tin từ Jill, Chris đã tiêm vào người Albert một số lượng huyết thanh khiến cơ thể hắn suy yếu và mất siêu năng lực tạm thời. Kế hoạch của hắn quá hoàn hảo, cho đến lúc sự khinh thường đối thủ đã khiến Wesker trả giá. Albert đành bỏ chạy lên máy bay, nhưng với sự đeo bám quyết liệt và tấn công từ Chris và Seva, chiếc máy bay rơi xuống một ngọn núi lửa. This isn't over, Chris. Shit, he's getting away. Hurry. Sheva! Come on! Come on, grab on! It seems I may have underestimated you, Chris. Save it, Wesker. There's no one left to help you now. I don't need anyone else. I have Ouroboros. In less than 5 minutes, we'll reach the optimal altitude for missile deployment. Ouroboros will be released into the atmosphere, ensuring complete global saturation. Your feeble attempts only delay the inevitable. The entire world will be infected. A new Genesis is at hand, and I will be the creator.
Just another one of Umbrella's leftovers. Estimated You know time what we until have to missile do. deployment. 3 minutes. All right, I'll go for the override Estimated lever. time until missile deployment. Cover me. 3 minutes. You'll pay for that. Hang on! Unauthorized decompression detected. Unable to maintain control. Unauthorized decompression detected. Unable to maintain present course. Emergency landing protocol activated. Stabilizer malfunction. I'm taking the two of you with me. Like heavy! I should have killed you years ago. Chris. Your mistake. It's over, Wesker! Over. I'm just getting started. Time to die, Chris. Cả ba đều thoát được khỏi vụ rơi máy bay và chuẩn bị cho trận quyết chiến cuối cùng. Bị dồn vào đường cùng, Albert Wesker buộc phải sử dụng số lượng lớn virus Uroboros vào cơ thể để tăng cường thể chất mới đủ sức tiêu diệt Chris. Tuy nhiên, bộ đôi Chris Seva với kỹ năng được trui rèn qua nhiều trận chiến đã đẩy được Albert xuống hồ dung nham. Đồng thời lúc này, George Stone cùng Jill Valentine trên chiếc máy bay trực thăng đã đến giải cứu cả hai. Grab on! Tuy nhiên, với sức sống dai dẳng, Albert vẫn chưa buông tha cho nhóm BSAA. Hắn sử dụng sức mạnh từ cánh tay hòng kéo tất cả vào chỗ chết. Chris cùng Seva sử dụng súng phóng lựu để giải quyết Albert Wesker, kết liễu một truyền kỳ, đưa hắn về với cát bụi. Ready, partner? Locked and loaded. Suck on this, Wesker. The time's up, you son of a bitch. That was for our fallen brothers.
It's over. Yes. Finally. More and more, I find myself wondering if it's all worth fighting for. For a future without fear? Yeah, it's worth it. Vậy là câu chuyện của Resident Evil 5 kết thúc ở đây, với cái kết vẫn là cái tốt chiến thắng cái ác. Nhưng suy cho cùng thì chúng ta chẳng thể đánh giá kẻ xấu và tốt qua một góc nhìn phiến diện như vậy được. Như Mọt đã có phân tích tiêu chuẩn đạo đức cái tốt, cái xấu do mọi chúng ta tự quyết định. Tất cả những hành động của cặp đôi PSAA chưa chắc đã tốt, vì đơn giản họ không dám nhìn nhận vào thực tế rằng con người mới là mối hiểm họa thực sự. Họ chỉ hành động theo cảm xúc được rèn luyện bởi tiêu chuẩn xã hội. Nói vậy không có nghĩa Chris và Shiva không tốt. Có thể đối với họ không có kẻ nào được quyền lấy đi mạng sống của người khác. Công việc tối cao đó là của mẹ thiên nhiên. Người sẽ tự chọn lọc khi thời điểm thích hợp đến. Vì vậy, ý nghĩa của từ đạo đức mang một ý nghĩa khá bao quát. Chúng ta sẽ không thể nào đánh giá được sự việc thông qua vẻ bề ngoài của nó,